Chào tất cả các bạn. Cá sấu sông Nin từng khiến mọi người phải sợ hãi và tôn thờ chúng trong nhiều thế kỷ. Nhưng các bạn đã thực sự hiểu được gì về loài sinh vật đáng sợ này hay chưa? Liệu rằng chúng có xứng đáng với biệt danh mà mọi người vẫn hay tôn sùng không? Là do chúng ta đã nhầm lẫn hay do bản thân chúng đã từng chút tạo nên tiếng tăm này? Hãy cùng mình tìm hiểu một số sự thật thú vị về loài cá sấu sông Nin và các bạn sẽ biết câu trả lời nhé. Cái tên cá sấu sông Nin có mang ý nghĩa đặc biệt nào hay không? Tên khoa học của cá sấu sông Nin là Crocodylus niloticus. Crocodylus được tạo thành bởi hai từ trong tiếng Hy Lạp mang nghĩa là đá cuội và con sâu. Hai hình ảnh này dùng để chỉ lớp vảy thô ráp trên da của loài này. Tiếp theo, Niloticus có nghĩa là sông Nin. Cá sấu sông Nin đôi khi cũng được gọi là cá sấu châu Phi hoặc cá sấu thông thường vì chúng có mặt ở khắp mọi nơi thuộc châu Phi. Về kích thước, giống với tất cả các loài cá sấu khác, cá sấu sông Nin có tính lưỡng hình theo giới, với con đực lớn hơn con cái đến 30%. Mặc dù sự khác biệt giữa hai giới không đáng kể bằng với một số loài, ví dụ như cá sấu nước mặn, loài có cặp đũa tương đối lệch. Trung bình cá sấu sông Nin đực khi đạt tuổi sinh sản có thể dài hơn con cái khoảng 30 đến 50 cm, nhưng con đực sẽ ngày càng to hơn con cái theo thời gian. Đặc biệt là cơ thể con đực sẽ đô hơn khi chiều dài vượt quá 4 mét. Trên thực tế, cá sấu sông Nin đực trưởng thành thường có chiều dài từ 3,3 đến 5 mét. Ở độ dài này thì con đực có thể nặng từ 150 đến 700 kg. Và cá sấu sông Nin cái trưởng thành thường sẽ có chiều dài từ 2,2 đến 3,8 mét. Với chiều dài này, cá thể cái sẽ nặng từ 40 đến 250 kg. Về môi trường sống, cá sấu sông Nin tỏ ra không kén chọn trong việc chọn nhà ở. Môi trường sống bao gồm những dòng suối nước lợ có diện tích nhỏ, hoặc các con sông chảy xiết, đầm lầy, đập nước, hồ đá và các cửa sông. Ở Đông Phi, cá sấu sông Nin được tìm thấy chủ yếu ở các sông, hồ, đầm lầy và đập nước. Không những thế, cá sấu ở khu vực này thường ưa thích các vùng nước rộng và thoáng đãng hơn các vùng nước nhỏ. Ngoài ra, chúng cũng thường được tìm thấy ở các vùng nước tiếp giáp với các khu sinh cảnh thông thoáng khác như sa van hoặc thậm chí là bán sa mạc, nhưng cũng có thể thích nghi với các đầm lầy nhiều cây cối, các khu vực ven sông có rừng cây rậm rạp và các tuyến đường thủy của những rừng cây khác. Ở Madagascar, quần thể cá sấu sông Nin còn sót lại thích nghi với việc sống trong các hang động. Đôi khi cá sấu sông Nin có thể tận dụng các hố nước tạm thời. Mặc dù cá sấu sông Nin là loài cá sấu nước ngọt, nhưng chúng có thể sống ở những vùng nước mặn vì cơ thể chúng có thể điều hòa lượng muối trong nước. Một số cá thể cá sấu đôi khi sẽ di cư đến nhiều khu vực khác nhau để tìm nguồn thức ăn lớn hơn hoặc tìm nơi thích hợp để làm tổ. Về chế độ ăn, cá sấu sông Nin là loài ăn thịt và chúng thường săn mồi vào chiều tối và ban đêm. Chúng có thể tiêu thụ lượng thức ăn bằng một nửa trọng lượng cơ thể của mình. Vì vậy, một con cá sấu sông Nin nặng 500 kg có thể ăn một con ngựa vằn nặng 250 kg trong một bữa ăn. Và ngay cả những loài động vật săn mồi khác điển hình là sư tử cũng sẽ gặp nguy hiểm nếu bị một con cá sấu sông Nin kiên quyết tấn công một cách bất ngờ. Cá sấu sông Nin cũng sẽ săn các loài động vật có vú lớn như hươu cao cổ, tê giác và khỉ đột. Mặc dù chúng thường nhắm vào những con mồi có kích thước nhỏ hơn như linh dương và ngựa vằn. Chim, cá, động vật lưỡng cư và động vật không xương sống đều nằm trong khẩu phần ăn của loài bò sát này và kích thước của con mồi tiềm năng sẽ tăng dần theo kích thước của chúng. Thỉnh thoảng cá sấu sông Nin cũng sẽ cướp con mồi từ những kẻ săn mồi khác như chó hoang châu Phi, sư tử và linh cẩu. Ngoài ra, cá sấu sông Nin trưởng thành với kích thước lớn thường nuốt sỏi vào dạ dày để chúng có thể giữ thăng bằng cơ thể khi ở dưới nước. Làm thế nào để cá sấu sông Nin săn và giết con mồi? Cá sấu sông Nin là kẻ săn mồi phục kích. Chúng thường lặn dưới nước và chờ con mồi đến uống nước từ những dòng sông hoặc hồ nước. Một khi loài bò sát này phát hiện ra tiếng ồn và những chuyển động trong nước, chúng sẽ bắt đầu hành động, lập tức tiến hành việc bắt lấy con mồi trước khi nó kịp nhận biết rằng chuyện gì đang xảy ra. Trái với suy nghĩ của nhiều người, vết cắn của loài cá sấu này không trực tiếp gây tử vong. Chúng chỉ dùng răng để giữ con mồi nằm yên trong khi chúng quăng mạnh con mồi hoặc kéo con mồi xuống nước để dìm chết nó. Răng của cá sấu sông Nin được dùng làm một công cụ hỗ trợ hơn là dùng làm vũ khí để giết mồi. Cá sấu sông Nin có săn mồi trên cạn không? Thông thường, cá sấu sông Nin nổi tiếng với việc trồi lên khỏi mặt nước và tạo ra những đòn tấn công nhanh và mạnh mẽ. Tuy nhiên, chúng cũng có thể săn mồi trên cạn và cách thức săn mồi khác biệt một chút so với lúc săn mồi trong nước.
Một sự thật khó tin về cá sấu sông Nin là chúng có thể di chuyển một cách nhanh chóng trên đất liền. Loài bò sát này có kiểu đi cao chân, một kiểu đi nhẹ, nói khẽ nhưng không hề cười duyên. Nghĩa là chúng sẽ nâng cao cơ thể lên khỏi mặt đất để tăng tốc độ, và những con còn nhỏ thậm chí còn có thể chạy nhanh với tốc độ lên đến 32 km/h. Thực sự cá sấu sông Nin là loài sinh vật chạy rất nhanh, và nhìn chung những con cá sấu này cũng có phản xạ rất nhanh nhạy. Nhưng thật không may vì chúng sẽ nhanh chóng rơi vào trạng thái mệt mỏi. Kẻ thù tự nhiên lớn nhất đối với cá sấu sông Nin là đồng loại. Trong khi đại bàng cá châu Phi hoặc lửng mật thường săn con non mới nở, một số loài thuộc họ mèo lớn hoặc trắng đá châu Phi sẽ săn cá sấu non chưa trưởng thành. Nhưng những con trưởng thành lại không có bất kỳ kẻ thù tự nhiên nào khác ngoài các cá thể trong loài của chúng. Giống với hầu hết các loài cá sấu khác, loài bò sát này cũng sẽ ăn thịt đồng loại vì tính cách hung hăng của chúng cũng nhắm vào các cá thể cùng loài. Về hành vi, cá sấu sông Nin là loài sống đơn độc. Tuy nhiên, thỉnh thoảng các nhà nghiên cứu quan sát thấy chúng kiếm ăn theo những nhóm nhỏ có khoảng một vài cá thể. Cá sấu sông Nin thường sử dụng kỹ thuật săn mồi đặc biệt như bao vây một vùng nước để tập trung cá trong đó. Sau khi tập trung cá lại, những con lớn được ăn trước rồi mới đến con nhỏ hơn. Các bạn thấy đấy, ngay cả cá sấu cũng biết đến việc kính trên nhường dưới. Những loài bò sát này chủ yếu sống về đêm. Vào ban ngày chúng thường tắm nắng hoặc ngâm mình trong nước nếu cần thiết. Ngoài ra, cá sấu sông Nin đực có tính lãnh thổ rất cao, vì vậy chúng đi tuần và bảo vệ lãnh thổ của mình. Lãnh thổ của chúng thường là một phần ở cạnh bờ sông và mở rộng vào trong nước thêm 50 mét. Cá sấu sông Nin thường có thể lặn vài phút trước khi chúng nổi lên mặt nước. Tuy nhiên, khi bị đe dọa, chúng có thể lặn sâu trong nước đến 30 phút. Hơn nữa, khi hoàn toàn không hoạt động, những loài bò sát này có khả năng nín thở lâu nhất là 2 giờ đồng hồ. Những loài bò sát máu lạnh này sống trong khí hậu ôn hòa và dựa vào ánh nắng mặt trời để giữ ấm cơ thể. Cá sấu sông Nin hầu như cả ngày phơi mình dưới nắng mà không di chuyển. Nếu bắt đầu cảm thấy ánh nắng mặt trời quá nóng, chúng sẽ há miệng để thoát nhiệt và bốc hơi. Đến chiều tối, chúng lại xuống nước săn mồi và giải nhiệt cơ thể. Khi thời tiết trở nên quá lạnh để có thể sống sót, cá sấu sông Nin sẽ đào hang và chui vào lòng đất ngủ. Chúng thường rất hung hăng khi bảo vệ con non hoặc tranh giành thức ăn. Về quá trình sinh sản, cá sấu sông Nin tỏ ra yêu thích chế độ đa thê, trong đó một con đực có thể giao phối với nhiều con cái. Cá sấu sông Nin đực thường thu hút sự chú ý của những con cái và tạo ra hàng loạt tiếng kêu khác nhau bằng cách gầm gừ, vỗ mõm xuống mặt nước hoặc tạo ra những bong bóng nước bằng mũi của chúng. Thông thường những con đực có kích thước lớn sẽ thành công trong việc tìm kiếm bạn tình hơn những con khác. Có thể thấy là cá sấu cái cũng khá là thực dụng. À không, là thực tế chứ nhỉ. Cá sấu sông Nin sẽ làm tổ vào tháng 11 đến tháng 12. Trong thời gian này, con cá sẽ đào hang bên bờ sông hoặc lòng sông khô chứa cát. Sau đó chúng sẽ đẻ từ 25 đến 80 trứng vào chiếc tổ của mình và ấp trứng trong vòng 80 đến 90 ngày. Khi trứng sắp nở, con cái sẽ ra khỏi tổ và mang con của chúng xuống nước. Cá sấu sông Nin trưởng thành về giới tính khi đạt 12 đến 16 tuổi. Những kẻ săn mồi đáng sợ này luôn tận tâm với con của mình. Cá sấu sông Nin khác thường ở chỗ chúng là những bậc cha mẹ tận tâm. Các bạn có lẽ đã từng nghe câu hổ dữ không nỡ ăn thịt con, và cá sấu sông Nin cũng tỏ ra rất tâm đắc với câu này. Trong khi hầu hết các loài bò sát khác sẽ rời khỏi sau khi chúng đẻ trứng, nhưng những con cá sấu sông Nin là cha và mẹ đều sẽ hết mình bảo vệ tổ của chúng cho đến khi trứng nở. Thậm chí, các nhà nghiên cứu còn quan sát thấy chúng sẽ cuộn trứng nhẹ nhàng bên trong miệng để hỗ trợ con non chui ra khỏi vỏ. Lực cắn chết người của cá sấu sông Nin. Bộ hàm mạnh mẽ của cá sấu sông Nin chứa khoảng 64 đến 68 chiếc răng sắc nhọn, và những chiếc răng này sẽ được thay nếu chúng bị gãy. Và lực cắn của loài cá sấu sông Nin này được ghi nhận với một con số đáng kinh ngạc là 22.000 Newton, khiến cho lực cắn 4.450 Newton có thể nghiền nát xương con mồi của sư tử, dường như chỉ là cắn yêu mà thôi. Tuy nhiên, lực cắn của cá sấu sông Nin chỉ mạnh khi chúng khép hàm lại. Cá sấu sông Nin là loài sinh vật máu lạnh.
Cá sấu sông Nin giống với tất cả các loài cá sấu khác là loài máu lạnh và không phải tiêu tốn năng lượng để duy trì nhiệt độ cơ thể. Chúng có thể không hoạt động trong một thời gian dài và vẫn sống sót sau một khoảng thời gian dài mà không cần ăn. Màu sắc và đặc trưng của cá sấu sông Nin. Cá sấu sông Nin có một lớp vảy màu vàng lục và những đốm nổi bật gồm màu nâu hoặc đồng. Màu sắc thực sự của chúng sẽ tùy thuộc vào các môi trường sống khác nhau. Như khi cá sấu sông Nin sống ở những dòng sông có nước chảy xiết, lớp vảy của chúng sẽ có màu sáng hơn con sống ở đầm lầy âm u, tối tăm. Cơ thể của chúng cũng là một lớp ngụy trang tuyệt vời. Vì vậy, loài bò sát này có xu hướng thích nghi với các môi trường xung quanh. Về tiếng kêu, cá sấu sông Nin được xếp vào một trong những loài bò sát có tiếng kêu hay nhất. Chúng có khoảng 5 loại tiếng kêu khác nhau và những tiếng kêu này thường rất trầm. Ngoài ra, những con đực sẽ tạo ra những rung động trong màng tán tỉnh của chúng và tiếng kêu chít chít để kiểm tra xem con non và trứng của chúng có an toàn hay không. Một điều bí ẩn về cá sấu sông Nin là chúng có các cơ quan cảm giác trên khắp cơ thể mà các nhà nghiên cứu chưa thể hiểu được. Mặc dù họ đồng ý rằng những cơ quan này giúp loài sinh vật này phát hiện ra mùi hương và những rung động từ con mồi, nhưng các chi tiết cụ thể về chúng vẫn chưa được nghiên cứu rõ ràng. Cá sấu sông Nin có bất kỳ điểm yếu nào không? Đó là cuộn băng dính. Nghe có vẻ kỳ lạ nhưng mặc dù cá sấu sông Nin có lực cắn rất mạnh, nhưng cơ hàm của chúng lại khá yếu. Chúng có thể bị con người bắt và khống chế bằng cách quấn keo quanh mõm, hay người ta còn gọi là khóa mõm đó. Đơn giản là vì hàm của chúng không đủ mạnh mẽ để mở hàm và phá bỏ phần keo này. Video của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt.